Xin chào các em. Hôm nay chị Bibi sẽ hướng dẫn chúng mình làm trò chơi thổi bong bóng nhé. Wow, vậy là chị đã hoàn thành xong trò chơi thổi bong bóng rồi đấy. Các em nhớ nhấn like và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé.